Có thể nói, giai đoạn 2022-2023 là một cột mốc thời gian đánh dấu cho sự trỗi dậy mạnh mẽ của các vị pháp sư Trung Hoa khi mà hàng loạt các thương hiệu mới thi nhau ra đời và kéo theo đó là sự ra mắt của rất nhiều các model kit đa dạng về giá cũng như là chất lượng. Và ngày hôm nay, chúng ta sẽ cùng điểm mạnh một mẫu mô hình đang được quan tâm rất nhiều ở thời điểm hiện tại. Không để các bạn chờ lâu hơn nữa, chúng ta cùng bắt đầu nào. Đây chính là Nebula, một sản phẩm ra mắt đến từ nhà Howling Star. Vậy với mức giá dưới 1 triệu, hãy cùng mình xem thử xem liệu đối con cả này có đáng để chúng ta đầu tư không nha. Khi lắp ráp Nebula thì theo hướng dẫn, việc đầu tiên chúng ta phải làm đó chính là lắp ráp phần khung xương. Nếu việc này làm các bạn liên tưởng đến MG Ánh 3 hay BG cụ của nhà Bandai thì cũng đúng một phần đó. Tuy nhiên, mọi thứ lại xảy ra chiều hướng xấu khi mà Nebula lại không sử dụng toàn bộ phần khung xương này. Chúng ta sau khi lắp ráp xong khung xương thì lại không thể tiếp tục lắp ráp lại lên như bình thường, mà thay vào đó lại phải thay thế một số bộ phận của khung xương bằng part khác để có thể lắp được giáp. Vậy để nói chính xác hơn thì mẫu mô hình này có hai dạng riêng biệt, dạng khung xương và dạng hoàn chỉnh. Đây là một bước đi mà mình đánh giá có phần cồng kềnh và thụt lùi của nhà Howling Star. Và đây chính là Nebula sau khi đã được giáp hoàn chỉnh. Khá là bất ngờ là giữa vô vàng dừng copy theo form Gundam thì Howling Star lại chọn một lối đi riêng. Trên tay chúng ta là một model kit theo khuynh hướng high tech merge. Lướt nhanh qua thì chúng ta có thể thấy là Nebula được tách màu khá là nhiều và chi tiết, kết hợp hài hòa giữa các tông màu đơn giản, dịu mắt như là xanh biển, trắng, đen xám, vàng gold và clear xanh lá cây. Các bác màu xanh biển và đen xám thì có được pha thêm một chút sơn kim loại vào, giúp tăng độ chân thực cơ khí. Vàng gold thì thực sự cũng không có quá điều gì nổi bật, chỉ là gold thông thường chứ không phải gold được mạ. Clear xanh được mình đánh giá khá là ổn cả về màu sắc lẫn là độ trong. Trắng thì chúng ta review làm gì nữa nhỉ? Tiếp đến thì chúng ta sẽ cùng so sánh kích thước so với các mẫu khác. Thì đây chính là Nebula được đứng song song với mẫu MG RX78, tiêu chuẩn của các dòng size MG. Và để cho các bạn có cái nhìn rõ hơn thì đây là song song với con hàng quốc dân ao binh của năm nay. Tóm gọn lại thì Nebula cũng thuộc dạng to cao đẹp trai thôi. Cùng đến với phần phụ kiện thì Nebula được trang bị không chỉ một mà đến 2 cây rifle với hai màu đơn giản nhưng mà độ chi tiết thì cũng khá là ok la. Ngoài ra thì hãng còn cho chúng ta thêm 2 cây tracker. Nếu mà bạn không thích cầm tay thì bạn có thể cho chúng ở sau hông. Một đống phụ kiện bát thừa như là bàn tay và các bát từ dạng khung xương mà bạn không cần dùng đến. Và cuối cùng là một tấm đề can to chà bá cho bạn làm thích xăm trổ. Cùng đến với phần Indo thì trước tiên chúng ta sẽ test phần đầu. Đây là nơi có nhiều pad nhọn nhất nên là các bạn phải cẩn thận cả việc trọng vào tay. Phần đầu có thể gập xuống được khá sâu nhưng không thể gập được lên cao do bị vướng pad như các bạn đã thấy. Cũng có thể xoay trái, xoay phải, tuy nhiên thì sẽ hơi bị khó khăn chút. Tiếp theo thì sẽ đến phần vai. Biên độ cử động khá là tốt khi có thể xoay đằng sau và đằng trước. Giáp vai có thể gập lên xuống và xoay 360 độ. Phần khớp tay thì các bạn có thể gập được lên như sau. Khá là tiếc vì không có gimmick ở khớp tay. Tuy nhiên thì chúng ta cũng không đòi hỏi được nhiều ở một con hàng có bộ khung đơn giản này. Phần bụng thì chỉ có thể gập được xuống chứ không gập được ra sau. Cùng đến với phần khớp háng thì Nebula có thể đá lên được rất cao, cũng là nhờ đằng trước với được thiết kế rất là gọn. Tuy nhiên thì thật là trớ trêu khi mà gập về sau lại bị hạn chế vì vướng vào với đằng sau. Ngoài ra thì có thể gập được sang hai bên một góc 90 độ. Nhìn chung thì biên độ ở khớp háng khá là ổn, tuy nhiên thì đến phần khớp chân thì mình lại rất chê. Khớp chân của Nebula có thể gập được đến đây do hãng thiết kế phần ống xả hơi không bị thông minh một chút, quá dài khiến cho mỗi lần cố gắng gặp lại là lại đụng vào khớp háng, một nước đi tự hủy cực kỳ mạnh. Cuối cùng là đến phần bàn chân, xoay trái xoay phải, xoay lên xoay xuống thoải mái. Tuy nhiên lại một lần nữa mình chê thêm về mặt thiết kế khi mà diện tích tiếp xúc với đất của bàn chân khá là ít, khiến cho Nebula hơi bị khó đứng. Và đó chính là phần review nhanh về Nebula. Thì sau đây sẽ là cảm nhận của riêng mình về sản phẩm lần này. Và hãy nhớ đây chỉ là ý kiến riêng của mình thôi. Hobby là tự do, các bạn thích thì các bạn nhích. Thế là hợp với gu thì các bạn mua thôi. Đừng để ý kiến của một cá nhân tác động nhiều vào sự lựa chọn của mình. Thứ nhất là chúng ta nói về phần ngoại hình. Như mình đã nói ở trên thì Howling Star đã chọn một lối đi riêng và thực sự là làm khá là tốt.
Kit nhìn khá là ổn, kết hợp hài hòa giữa các màu, các chi tiết đa phần được vuốt nhọn nên là các bạn phải cẩn thận trong khi lắp ráp. Ngoại hình thì mình chấm 8/10. Về phần chất lượng nhựa thì nói thật là nhựa cũng chả hơn được Daban là bao nhiêu. Nhiều pad thì đáng lẽ ra cần phải được thêm metallic thì lại không được, và nhiều pad metallic thì lại có thêm viện lem của sơn. Bề mặt nhựa thì thực sự là chưa đậm nuột, để ý kỹ thì vẫn còn nhiều vết lõm. Về độ hoàn thiện thì anh chỉ chú trọng vào ngoại hình bên ngoài chứ không để ý gì nhiều vào thứ bên trong. Design được bộ khung xương đơn giản, không có quá nhiều gimmick và cũng không tận dụng được nhiều. Các bát chưa được thiết kế chỉnh chu, không có nhiều pad được undergrade, 6/10. Trải nghiệm lắp ráp, lắp thì hơi bị đau tay, một số chỗ thì quá khít, hướng dẫn nhiều chỗ hơi bị khó hiểu. Các bạn newbie mới chơi thì mình khuyên là chưa nên tiếp xúc với mẫu này, 6/10. Tổng thể nhìn chung thì trên thang điểm 10 mình chỉ chấm 7 thôi. Sắp tới thì hãng có cho ra mắt các option set thì chúng ta hãy cùng lót xem là chúng có đáng tiền hay không. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem và cũng xin lỗi vì giọng mình hơi bị ngọng do mình là người Hải Phòng. Nếu mà các bạn có ý kiến gì về giọng mình thì mình xin tặng các bạn một viên kẹo đồng. Còn nếu các bạn muốn mình review mẫu nào thì cứ bình luận ở phần bên dưới, mình sẽ cố gắng làm. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn vào một ngày không xa thôi.